Bây giờ chơi cái gì? Uống lũ tay. Ok. Bây giờ chơi làm sao? Bây giờ con quay ai ngã trước thì người đó thua. Rồi, ok. Vô. Cao thủ lốc xoáy xem skill. Cao thủ lốc xoáy Core skill. Bây giờ chơi làm sao? Bây giờ con quay ai đủ mục tiêu đó trước người đó chiến thắng. Ok. Vô. Cao thủ cai skill. Cao thủ ninja skill. Hồi bắt. Đưa lũ tay đây. Bây giờ tôi bằng thi đấu mà. Thích thì chèo. Muốn chơi chỗ nào cũng
chiều. Cao thủ lốc xoáy, xoay sức chiều. Mày hả con? Mày Vô con, vô. Vô cố lên con, vô mày chết mà chưa mày. Đưa cái lỗ tai đây. Em Đưa hết cái quay đây. Lớn mà còn chơi. Không chơi nữa. Tính, bạn thấy bộ đồ chơi sao Tính? Tuyệt vời. Mình có thể chơi được nhiều kiểu và nhiều địa hình khác nhau. Các bạn hãy đến My Kingdom mua cho mình một bộ đồ chơi Ninjago lốc xoáy. Giá cả chỉ có 299.000. Nếu các bạn thấy video này hay, hãy để cho mình một like và một subscribe. Xin chào tất cả các bạn.